Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Hôm nay mình chia sẻ cho các bạn món bánh cheesecake Oreo. Bình thường các món cheesecake mình hay làm với khuôn ring. Để thay đổi một chút thì hôm nay mình sẽ chia sẻ trong video này cách mà mình có thể làm bánh cheesecake trong các khuôn khác như là khuôn đế dời hoặc là không cần dùng khuôn nhé. Giờ mình cùng bắt tay vào làm. Mình có một cái khuôn vuông đế dời cạnh 16 cm. Để làm bánh vào khuôn đế dời thì mình sẽ cần lót giấy nến đáy khuôn để có thể gỡ đáy khuôn ra khi bánh đã đông. Mình sẽ không cần lót giấy thành khuôn. Khi muốn lấy bánh ra thì các bạn chỉ cần áp khăn nóng xung quanh thành khuôn giống như với khuôn ring, sau đó đẩy bánh ra. Còn nếu các bạn dùng khuôn liền thì mình sẽ cần lót giấy đáy khuôn và thành khuôn luôn. Cách làm như sau. Dù là hôm nay mình dùng khuôn dời nhưng mà mình vẫn sẽ lót thành khuôn để minh họa trực tiếp cho các bạn cách làm với khuôn liền. Như vậy khi bánh đông mình sẽ chỉ cần nhẹ nhàng kéo bánh ra. Mọi người nên cố định phần giấy nến trên thành bằng băng dính để sau này khi đổ kem vào nó không bị xộc xạch. Cách này cũng có thể áp dụng nếu mà các bạn không có khuôn, mình có thể kiếm một cái hộp chữ nhật. Cách làm sẽ y hệt như mình dùng khuôn liền. Sau khi chuẩn bị xong khuôn thì mình sẽ làm bánh. Các nguyên liệu mình cần như sau. Trước tiên là phần đế, mình đun chảy 45g bơ nhạt. Mình dùng 16 cái bánh Oreo để làm đế. Mình lấy cả phần bánh và nhân kem. Mình thấy làm thế này nhanh hơn, nhân kem cũng giúp cho bánh kết dính một phần, mà khi để lạnh đế nó cũng mềm hơn. Ta đập vụn phần bánh. Mình bớt khoảng 20-30g vụn bánh để lát nữa cho vào phần kem ở mặt bánh. Sau đó mình cho vào 45g bơ nhạt đã đun chảy. Trộn đều cho bánh thấm đều bơ. Sau đó mình cho phần bánh này vào khuôn. Dàn cho bánh kín khuôn. Mình sẽ để đế bánh khoảng 30 phút trong ngăn mát tủ lạnh. Trong lúc đợi đế bánh đông thì mình sẽ chuẩn bị phần kem cheese. Mình sẽ ngâm nở 4g gelatin lá trong nước đá lạnh. Mình để vậy cho gelatin nở ra. Nếu mà dùng gelatin bột thì các bạn cũng dùng 4g, nhưng mà mình sẽ ngâm với một thìa canh nước lạnh. Trong bát mình có 220g kem phô mai, cream cheese, mình để bớt lạnh vì nhiệt độ phòng. Ta cho vào 25g đường. Vì mình làm cùng với bánh Oreo đã ngọt sẵn rồi nên mình sẽ không cho quá nhiều đường. Các bạn có thể điều chỉnh lượng đường cho phù hợp. Trong một bát khác mình đánh bông 200g kem tươi whipping cream. Ta đánh đến khi bông mềm là được rồi nhé. Chi tiết hơn về cách đánh bông kem tươi các bạn có thể xem trong một video mình đã chia sẻ trên kênh. Nếu mà các bạn không dùng gelatin thì mình sẽ cần đánh kem cứng hơn. Khi kem đã bông mềm thì mình để qua một bên. Mình sẽ cho phần gelatin đã ngâm nở vào cốc. Mình ngâm cốc này vào bát nước nóng để làm chảy gelatin. Mình có thêm vào 30g sữa chua không đường. Các bạn cũng có thể thay bằng 30g sữa tươi, không đường. Trộn đều. Sau đó mình đổ hỗn hợp này vào bát cream cheese.
Trộn thật đều. Nếu không có gelatin thì các bạn có thể bỏ qua. Khi đánh kem mình sẽ đánh bông hơn để phần kem cheese được đứng và không bị chảy nhé. Cuối cùng mình trộn kem tươi đánh bông vào. Trộn thật đều nhẹ nhàng. Khi kem đã đều thì mình bớt một lượng nhỏ khoảng 130g hỗn hợp kem. Phần kem này mình sẽ để làm mặt bánh. Phần kem nhiều thì mình sẽ cho vào khoảng 5 cái bánh Oreo bẻ vụn. Mình đổ phần kem này vào khuôn. Lúc này phần đế bánh đã đông rồi nhé. Công thức kem sẽ vừa cho khuôn tròn đường kính 16cm, sẽ được bánh cao tương tự như các bánh mình đã làm. Hôm nay mình sẽ làm và trang trí theo kiểu khác một chút. Mình làm vào khuôn vuông cạnh 16cm, bánh sẽ thấp hơn. Nếu mà các bạn muốn làm vào khuôn tròn đường kính 16cm thì mình giữ nguyên công thức kem và giảm đi 1/4 lượng đế bánh. Ngoài ra, cách tính công thức cho các khuôn có kích cỡ khác nhau các bạn có thể tham khảo trong một video mình cũng đã chia sẻ trên kênh. Mình để khuôn này vào ngăn đông trong khoảng 20 phút để cho phần kem này se mặt, để mình sẽ có thể đổ lớp tiếp theo. Phần kem 130g thì mình sẽ cho vào 20g bánh Oreo vụn mà mình đã để phần vào lúc nãy. Nếu trong lúc đợi phần kem trắng đông mà phần kem bên ngoài này nó có dấu hiệu hơi đông thì mình có thể ngâm bát kem này trong bát nước nóng vài phút hoặc là quay lò vi sóng chế độ giã đông trong vài giây. Khi lớp kem trắng đã đông thì mình cho nốt phần kem cheese với vụn bánh này lên. Mình để khuôn bánh trong ngăn mát tủ lạnh trong khoảng 4 tiếng để cả hai lớp kem này đông hoàn toàn. Khi bánh đã đông thì mình có thể dỡ khuôn. Mình kéo giấy nến, nhấc bánh ra. Khi mà mình lót giấy thành khuôn thì phần thành bánh nó sẽ không được đẹp như khi mình không lót, vì giấy nó sẽ thấm ẩm, nó sẽ bị nhăn đấy các bạn. Mình có thể làm cho bánh đẹp hơn bằng cách cắt bánh thành các miếng nhỏ và các bạn cũng có thể tỉa tót phần thành bánh bên ngoài cho nó thật đẹp. Mình trang trí bánh với kem tươi đánh bông và bánh Oreo. Vậy là món bánh cheesecake Oreo của mình đã hoàn thành. Bánh có vị béo béo của kem phô mai kết hợp cùng với bánh Oreo thực sự rất ngon. Nếu các bạn thích món bánh này giống như mình thì hãy cho mình một like, bình luận và đăng ký kênh nhé, để lại yêu cầu món bánh mà các bạn muốn mình làm tiếp theo. Hẹn các bạn trong video tới trên kênh.